Xin chào các bạn. Giữa đại ngàn Tây Nguyên, có một cộng đồng mà mỗi âm thanh, mỗi bước chân, mỗi lễ hội đều chất chứa câu chuyện hàng trăm năm tuổi. Họ không chỉ sống cùng núi rừng mà còn trò chuyện với thiên nhiên qua tiếng cổng chiêng, tiếng tơ rưng ngân vọng và những nghi lễ thiêng liêng. Đó chính là dân tộc Ba Na, những người con của núi rừng, mang trong mình tinh thần kiên cường và một di sản văn hóa rực rỡ, độc đáo giữa lòng Tây Nguyên. Để hiểu rõ hơn về dân tộc này, các bạn hãy cùng chúng mình khám phá qua video hôm nay nha. Lưu ý là các đơn vị hành chính trong video hôm nay được liệt kê theo đơn vị hành chính trước sáp nhập ngày 1 tháng 7 năm 2025. Và nếu phát âm của chúng mình có chỗ nào chưa đúng, rất mong nhận được sự thông cảm và phản hồi từ các bạn qua phần bình luận bên dưới nha. Nguồn gốc hình thành và ngôn ngữ. Theo các nghiên cứu nhân học và ngôn ngữ học, người Ba Na là một trong những cộng đồng dân cư lâu đời nhất sinh sống trên dãy Trường Sơn tại khu vực Tây Nguyên, thuộc nhóm ngôn ngữ Môn Khmer trong ngữ hệ Nam Á. Bề dày lịch sử ấy được phản ánh qua những dấu tích văn hóa, phong tục và truyền thuyết lâu đời, cho thấy rõ hành trình định cư của họ. Từ thuở xa xưa, tổ tiên của người Ba Na cư trú ở khu vực dưới núi Mang Giang, dọc theo bờ sông Ba thuộc tỉnh Gia Lai cũ, trở về phía đông tới vùng cao của tỉnh Bình Định cũ. Về sau, qua nhiều đợt di dân lịch sử, do biến đổi khí hậu, tài nguyên và sự mở rộng địa bàn sinh sống, họ từng bước tiến về phía tây, dừng chân ở khu vực sông Ayun, khi ấy thuộc về xã Đắk La và cao nguyên Kon Tum, rồi hình thành nên những cộng đồng ổn định như ngày nay. Về tên gọi, họ tự gọi mình là Ba Na, có nghĩa là người ở núi, thể hiện mối gắn bó mật thiết với không gian núi rừng và cũng là chốn thiêng liêng trong tâm thức cộng đồng. Tùy từng vùng cư trú, người Ba Na còn mang nhiều tên gọi khác nhau như Bơ Nâm, Ro Hơ, Con Kade, A La Công hay Kapang Công. Qua đó phản ánh dấu ấn của lịch sử di cư cũng như tính đa dạng với địa bàn cư trú rộng lớn. Mặc dù sự giao thoa với các dân tộc khác khiến một số phong tục của họ có sự thay đổi theo từng vùng, song những giá trị văn hóa cốt lõi vẫn được gìn giữ bền bỉ qua nhiều thế hệ. Theo số liệu thống kê mới nhất, người Ba Na có dân số khoảng 286.910 người, phân bố nhiều nhất tại các tỉnh theo đơn vị hành chính trước sáp nhập vào ngày 1 tháng 7 2025, lần lượt là Gia Lai 189.367 người, Kon Tum 68.799 người, Bình Định 21.650 người và Phú Yên 4.680 người. Riêng ở Kon Tum, cộng đồng này chia thành hai nhánh chính, đó là Ba Na Rơ Ngao và Ba Na Dơ Lâng. Ngoài ra còn nhiều nhóm khác cũng phân bố ở các vùng khác nhau, điển hình như Tơ Lô hay là Gơ La Karem. Đặc điểm ngôn ngữ. Người Ba Na nói tiếng Ba Na, một ngôn ngữ thuộc nhóm Môn Khmer của ngữ hệ Nam Á. Ngôn ngữ này có 9 nguyên âm và độ dài nguyên âm đóng vai trò phân biệt nghĩa. Các nhánh người Ba Na tuy cùng chung một ngôn ngữ nhưng tồn tại những biến thể địa phương khác nhau và phân bố ở nhiều khu vực. Về chữ viết thì đây là dân tộc thiểu số đầu tiên ở Tây Nguyên biết đọc, viết và làm toán từ năm 1861. Chữ Ba Na dựa trên mẫu chữ Latin như là chữ quốc ngữ được sáng tạo và phát triển cho đến ngày nay. Ngôn ngữ này nổi bật với những cách diễn đạt sống động về thiên nhiên và rừng thiêng, chứa đựng tri thức quý báu về môi trường, canh tác, y học dân gian và quản lý tài nguyên. Dù vậy, tiếng Ba Na giờ đây đang trên bờ vực biến mất do số lượng người nói giảm dần và áp lực của đô thị hóa khiến cho tri thức bản địa bị coi nhẹ. Do đó, những dự án bảo tồn ngôn ngữ đã ra đời nhằm gìn giữ tiếng nói, chữ viết và tri thức của cộng đồng này, đồng thời bảo vệ nền tảng văn hóa, sinh kế và góp phần thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia về chấn hưng, phát triển văn hóa, xây dựng con người Việt Nam cũng như quảng bá các giá trị văn hóa truyền thống ra thế giới. Lối sống và kinh tế. Về mặt tổ chức xã hội, người Ba Na sống gắn bó với tinh thần cộng đồng sâu sắc, hình thành nên các làng với tên gọi bản địa là Con hay là Play. Ví dụ như Kon Tum có nghĩa là làng hồ. Đây là đơn vị duy nhất có cơ chế quản lý riêng, đứng đầu bởi chủ làng hay là già làng, gọi là Kara Play, là người kế tục qua các thế hệ và được dân làng công nhận. Trong trường hợp đặc biệt, nếu người kế tục qua đời đột ngột, thì vợ của già làng sẽ tạm thời đảm nhận vai trò tổ chức các nghi lễ. Quá trình xây dựng một ngôi làng được tiến hành rất thận trọng, với các tiêu chí như là đất phải phì nhiêu để thuận lợi cho việc canh tác, vị trí cần nguồn nước để phục vụ sinh hoạt, đồng thời phải có địa thế an toàn nhằm phòng tránh thú dữ và kẻ thù. Khi đã chọn được vùng đất thích hợp, già làng sẽ tổ chức nghi lễ xin phép thần linh, cầu mong cho làng mới được bình yên và sung túc. Việc dựng làng không phải là việc nhanh chóng mà có thể kéo dài hàng tháng, đặc biệt là công trình nhà rông, biểu tượng trung tâm của làng, phải được xây dựng theo đúng các quy chuẩn truyền thống,
được truyền lại qua nhiều thế hệ. Trong đời sống xã hội của người Ba Na, nhà rông giữ vị trí trung tâm về cả mặt văn hóa lẫn sinh hoạt cộng đồng. Đây là ngôi nhà sàn lớn, mái vút cao, được đặt ở vị trí trung tâm làng và không có vách ngăn bên trong. Nhà rông bố trí nhiều bếp lửa nhằm sưởi ấm, đồng thời là nơi diễn ra các hoạt động chung như là họp bàn công việc làng, hòa giải tranh chấp, tổ chức lễ hội, giáo dục thanh thiếu niên, tiếp đón khách quý và lưu giữ các vật linh thiêng như là đá thần hay là cổng chiêng. Vì vậy, công trình này được xem như trái tim của làng, nơi hội tụ linh hồn cộng đồng, kết nối quá khứ với hiện tại và truyền tải sức mạnh tinh thần cho các thế hệ mai sau. Một ví dụ tiêu biểu như là người Ba Na Dơ Lâng ở xã Đắc Ne cũ thường chọn những vùng đất bằng phẳng, lưng chừng đồi, gần khe suối và đủ rộng để lập làng. Những người mới muốn gia nhập phải sống ở rìa làng từ 2 cho đến 3 năm như một thời gian thử thách. Chỉ khi không gây mâu thuẫn hay ảnh hưởng xấu đến cộng đồng thì họ mới được công nhận là dân làng chính thức. Ngoài ra, người Ba Na Dơ Lâng sẽ có 3 nơi cư trú chính, bao gồm làng, nhà đầm và chòi rẫy. Do đời sống chủ yếu dựa vào nương rẫy, chăn nuôi và trồng trọt, nên họ thường sinh sống tại nhà đầm và chỉ trở về làng khi tổ chức lễ hội, sau đó lại trở về nhà đầm để tiếp tục công việc sinh hoạt hàng ngày. Tập tục cư trú đặc trưng này vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay, thể hiện mối liên kết chặt chẽ giữa đời sống sản xuất và văn hóa truyền thống trong cộng đồng của người Ba Na. Trong quan niệm của người Ba Na, hôn nhân là sự kết hợp tự nguyện giữa đôi trai gái, dựa trên tình yêu, phẩm hạnh, sức khỏe và đức tính cần cù, chứ không đặt nặng giàu nghèo hay là tuổi tác. Ngày nay, hôn nhân một vợ một chồng rất phổ biến, còn việc ly hôn thì tương đối hiếm, chủ yếu là do vô sinh, ngoại tình hoặc là mâu thuẫn. Các vấn đề thường được giải quyết theo pháp luật, nhưng già làng vẫn đóng vai trò hòa giải. Đồng thời, luật tục quy định nghiêm ngặt nguyên tắc ngoại hôn dòng họ, bao gồm cấm tuyệt đối kết hôn trong vòng 3 đời. Nếu vi phạm sẽ bị coi là loạn luân và xử phạt nặng. Tới đời thứ 4 trở lên có thể cưới nhưng phải làm lễ tạ tổ tiên. Quan hệ trước hôn nhân cũng bị phạt bằng lễ vật cúng thần. Còn nếu mang thai thì nam giới phải chịu trách nhiệm cưới và nuôi con. Người góa vợ hoặc là chồng chỉ được tái giá sau lễ cúng, sớm nhất là 3 năm, và con của người vợ trước thường sống với ông bà nội khi cha tái hôn. Đối với việc đặt tên, nam giới sẽ thêm chữ A và nữ thêm chữ Y để phân biệt. Tên gọi thường không mang nghĩa hoặc là gắn với nhân vật, đôi khi cố ý đặt xấu để tránh tà, cũng như không trùng tên trong làng, còn nếu trùng thì phải làm lễ kết nghĩa. Ngoài ra, trong gia đình, con cái thừa kế ngang nhau, mọi người sống hòa thuận, cư trú luân phiên giữa hai bên và sau các chu kỳ sẽ ra ở riêng. Về mặt kinh tế, cộng đồng này chủ yếu sống nhờ canh tác nương rẫy theo phương pháp truyền thống là phát, đốt, chọc và tỉa. Họ sử dụng bộ dụng cụ sản xuất rất đơn giản nhưng phù hợp như là dao rựa hoặc là xà gạc để phát cây bụi, rìu để đốn cây lớn, cuốc và gậy đẽo nhọn để xới đất và chìa hạt. Ngoài nương rẫy, người Ba Na còn canh tác ruộng nước và ruộng khô, nhất là ở vùng ven sông suối. Song song với đó, họ cũng phát triển vườn chuyên canh và đa canh, trồng nhiều loại cây lương thực như là lúa, các loại hoa màu, rau xanh, mía, cây lấy sợi làm vải và nhiều loại quả khác. Cùng với nông nghiệp, mỗi gia đình thường chăn nuôi gia súc và gia cầm như là trâu, bò, dê, lợn và gà. Đặc biệt chó được xem là vật nuôi quý khi chúng không bị lấy thịt mà thường giữ vai trò bảo vệ hoặc là làm bạn đồng hành. Cộng đồng này còn biết khai thác nguồn lợi từ thiên nhiên bằng các hình thức đánh bắt cá đa dạng như là sử dụng chài, lưới, vó, vợt, nơm, mũi lao hay là nỏ. Riêng với phụ nữ thường xúc cá nhỏ và tôm bằng rổ. Đối với việc mua bán thì ngày xưa thường thực hiện bằng hình thức đổi vật, định giá dựa trên các sản phẩm như là con gà, lưỡi rìu, con lợn, cùi thóc, nồi đồng, chiêng cồng hoặc là trâu bò. Nhưng đến ngày nay, họ chủ yếu mua bán với người Kinh qua các cửa hàng tạp hóa, cửa hàng dịch vụ hay là qua các thương lái và người bán rong. Người Ba Na cũng có nhiều hoạt động truyền thống như là đan lát chiếu, giỏ, cùi, mủng, dệt vải thủ công, rèn sắt, làm gốm và điêu khắc gỗ. Trong đó nghề đan lát và dệt vải chiếm vị trí quan trọng, cung cấp đồ dùng và trang phục cho cộng đồng. Người phụ nữ thường đảm nhiệm việc dệt vải và giã thóc bằng chày cối, trong khi đàn ông làm các công việc như là đẽo chày, quét cối, đan nia hay là làm các công cụ khác. Đặc biệt, nghề dệt thổ cẩm là một phần quan trọng trong đời sống văn hóa của phụ nữ Ba Na. Quy trình dệt truyền thống gồm nhiều công đoạn liên hoàn, bắt đầu từ hái bông, cán, xe sợi, nhuộm màu rồi mới đưa lên khung dệt. Trong đó, khâu nhuộm mang đậm dấu ấn núi rừng khi sử dụng nguyên liệu hoàn toàn từ tự nhiên, chẳng hạn như là lá tràm cho màu đen
và các loại thực vật bản địa cho màu vàng hoặc là màu đỏ. Đồng thời, mỗi mẻ nhuộm sẽ đòi hỏi sự kiên nhẫn, kinh nghiệm và đôi tay dày dạn để cho ra thành quả tốt nhất. Sản phẩm thổ cẩm Ba Na nổi tiếng bởi hoa văn tinh xảo, màu sắc hài hòa với gam đỏ, vàng, đen đặc trưng, vừa mộc mạc vừa sang trọng, ẩn chứa những thông điệp về đất trời, thần linh và vị thế của người mặc trong cộng đồng. Mỗi tấm vải không chỉ là vật dụng mà còn là bản ghi sống động về lịch sử, tín ngưỡng và tâm hồn phóng khoáng của cộng đồng này. Ngày nay, dù nguyên liệu bông tự nhiên phần nào đã được thay thế bằng sợi công nghiệp, nhưng nhiều nghệ nhân và cơ sở vẫn kiên trì gìn giữ kỹ thuật, tổ chức các hoạt động truyền nghề cho thế hệ trẻ, góp phần bảo tồn và làm mới di sản này để những đường sợi, hoa văn và sắc màu tiếp tục kể câu chuyện của người Ba Na qua thời gian. Với những giá trị văn hóa đặc sắc, nghề dệt thủ công truyền thống của người Ba Na ở các huyện Đắc Hà, Sa Thầy, Con Rẫy và thành phố Kon Tum thuộc tỉnh Kon Tum cũ đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào tháng 2 năm 2023. Nền văn hóa mang đậm dấu ấn riêng. Giữa nhịp sống hiện đại, nền văn hóa của người Ba Na vẫn lưu giữ trọn vẹn những giá trị truyền thống được hun đúc qua hàng trăm năm, phản ánh mối gắn bó sâu sắc giữa con người và núi rừng Tây Nguyên. Tín ngưỡng gắn liền với thiên nhiên. Người Ba Na mang quan niệm vạn vật hữu linh, coi sự sống là một thể thống nhất được sắp đặt bởi các đấng thần linh, được gọi là giàng. Trung tâm của hệ thống tín ngưỡng này là cặp đôi thần tối cao Bốc Cây Đây và Yakuke. Đây là những vị sáng tạo ra vạn vật, ban sự sống cho muôn loài, trông nom con người vào mùa màng. Theo truyền thuyết, Yakuke tạo dựng trời đất, còn Bốc Cây Đây làm ra mặt trời, mặt trăng cùng các vì tinh tú, sắp đặt chúng trên bầu trời. Ngoài cặp thần tối cao, họ còn thờ cặp thần mặt trời, mặt trăng gắn liền với nhịp sống, thời vụ và các nghi lễ. Cùng với đó thì thần lúa, vị thần gắn với sự sinh sôi và ấm no, thần sấm sét, thần nước, thần lửa cùng vô số vị thần khác đều có vai trò và chức năng riêng được cộng đồng cúng tế nhằm cầu mong bình yên, mùa màng tươi tốt và cuộc sống no đủ. Bên cạnh đó, cộng đồng này cũng coi rừng thuộc về giàng và người dân chỉ mượn để lập làng, làm rẫy và sinh hoạt. Rừng được chia thành rừng sản xuất, rừng nghĩa trang và rừng thiêng, nơi ở của thần và giữ nguồn nước cho làng. Còn ranh giới rừng sẽ được đánh dấu bằng cây, suối, đá, thể hiện quyền sở hữu làng dưới sự chứng giám của thần nhằm tránh sự tranh chấp. Ngày nay, thần rừng vẫn là biểu tượng linh thiêng nuôi sống người dân Ba Na. Vì vậy, họ chỉ lấy đủ cho nhu cầu chứ không phá hoại, qua đó thể hiện sự tôn trọng và gìn giữ thiên nhiên của cộng đồng này. Một biểu tượng quan trọng trong đời sống tín ngưỡng của họ là cây nêu. Đây được xem là cầu nối giữa trời và đất, hiện thân của khát vọng vươn tới thế giới thần linh. Cây nêu Ba Na thường cao khoảng 20 mét, được trang trí công phu với hoa văn, tua, móc, hình cá, hoa, diều, mang ý nghĩa cầu chúc sức khỏe, an lành và no đủ. Dựng cây nêu là công việc thiêng liêng, chỉ dành cho nam giới khéo tay, am hiểu phong tục. Cây nêu hiện diện trong hầu hết các lễ hội lớn như là lễ đâm châu, mừng chiến thắng, mừng nhà mới hay là mừng người khỏi bệnh. Khi dựng cây nêu thì mọi hoạt động lao động sẽ tạm ngưng để cả buôn làng cùng hòa mình vào không khí lễ hội, đánh chiêng và nhảy múa vòng tròn ngược chiều kim đồng hồ quanh cây nêu. Kiến trúc nhà ở. Tương tự các dân tộc Tây Nguyên khác, người Ba Na ở nhà sàn nhưng vẫn có những nét riêng khó trộn lẫn. Nhà thường có hình chữ nhật, dài khoảng từ 7 cho đến 15 m, rộng từ 3 cho đến 4 m, cao 4 cho đến 5 m và sàn cách mặt đất 1 cho đến 1,5 m, được dựng trên 12 cột gỗ lớn chia đều hai bên. Trước kia, cột thường làm từ gỗ cà chít, sàn và vách chủ yếu làm từ tre, nứa, lồ ô, trong khi những nhà khá giả sẽ lát sàn gỗ dầu bền và mát. Mái lợp bằng cỏ tranh hoặc là ngói, gồm 2 mái chính và 2 mái phụ, được gọi là trái. Điểm nổi bật là nhà trồ, với không gian nhỏ nhô ra trước cửa chính, tạo hình tổng thể thành chữ T, sàn bằng gỗ dày, không vách và quay về hướng nam để đón gió. Đây là nơi phụ nữ giã gạo sáng sớm và hóng mát ban đêm. Khách muốn vào nhà thì phải qua nhà trồ, rồi theo cầu thang áp vách vào gian giữa, nơi tiếp khách, đặt bầu nước mát hoặc là ché rượu cần. Nhà thường chia thành 6 gian, với gian đầu hoặc là cuối dành cho cha mẹ, các gian còn lại để sinh hoạt chung. Bên cạnh nhà sàn thì nhà rông là công trình kiến trúc biểu tượng và được coi là linh hồn của cả Tây Nguyên. Nhà rông Ba Na có 2 kiểu mái, bao gồm mái thấp giống nhà hình rùa trên trống ngọc lũ và mái cao, phổ biến hơn, ví như cánh buồm no gió hoặc là lưỡi rìu, biểu tượng cho sức mạnh và quyền uy. Đồng thời,
Hai đầu hồi được trang trí hình chim săn mồi như là diều hâu và đại bàng, kết hợp với biểu tượng thuyền, chim cùng với hoa văn rau dớn tượng trưng cho đầu rùa. Về cấu trúc thì công trình này cao từ 15 cho đến 20 mét, có mái lợp cỏ tranh 4 mặt và chia làm 3 gian, được trang trí hoa văn cùng với điêu khắc tinh xảo. Toàn bộ được làm từ vật liệu tự nhiên, bao gồm gỗ, tre, nứa, chanh, dây mây, chứ không dùng kim loại hay là máy móc. Khi xuống cấp, dân làng sẽ cùng góp công và vật liệu để tu sửa, với phụ nữ chặt chanh bó lại, còn đàn ông vào rừng lấy tre, nứa và dây mây. Ngoài ra, bếp lửa sẽ luôn cháy đỏ trong nhà, giúp khói ngấm vào cột và mái, góp phần chống mối mọt cũng như kéo dài tuổi thọ. Nổi tiếng nhất phải kể đến nhà rông Con Sơ Lăn cao hơn 20 mét. Không chỉ được ví như nóc nhà của Đại Ngàn Tây Nguyên, đây còn là niềm tự hào của cộng đồng Ba Na địa phương, nơi diễn ra những lễ hội lớn, các cuộc hội họp quan trọng và cũng là biểu tượng cho sức mạnh đoàn kết của cả làng. Mái tranh vàng óng, bộ khung gỗ vững chãi và những hoa văn trang trí tinh xảo đã khiến nó trở thành một kiệt tác kiến trúc dân gian, thu hút không chỉ người dân trong vùng mà cả du khách bốn phương. Trang phục mang bản sắc riêng. Người Ba Na có đặc điểm nước da ngăm đen, thể hiện nét khỏe khoắn và mộc mạc đặc trưng của cư dân Tây Nguyên. Tính cách của họ giản dị, chất phác, hiền hòa và rất hiếu khách, nhưng vẫn gìn giữ nghiêm ngặt các phong tục tập quán và kiêng cữ truyền thống. Ví dụ như khách muốn vào nhà phải được phép chủ nhà, tuyệt đối không được xông thẳng vào khu vực bếp, nơi gia đình thờ thần linh. Trang phục của họ mang đậm phong cách chung của vùng Tây Nguyên, nhưng vẫn có dấu ấn riêng biệt qua các hoa văn và cách phối màu tinh tế. Vải may quần áo sẽ được dệt từ bông, với màu sắc chủ đạo là đen tràm và trắng, viền kẻ đỏ gạch cùng với hoa văn giản dị. Cả nam và nữ đều ưa chuộng đeo trang sức như là vòng bạc, vòng đồng hoặc là chuỗi hạt cườm nhằm tăng vẻ đẹp và biểu thị văn hóa truyền thống. Cụ thể hơn, đàn ông thường mặc áo chui đầu, cổ xẻ, tay cộc với thân áo điểm những đường sọc đỏ ngang thân và gầu áo màu trắng. Phần dưới họ dùng khố kiểu chữ T, cuốn ngang bụng, luồn qua háng, che phủ một phần mông. Khi trời lạnh, nam giới dùng thêm choàng để giữ ấm. Trước kia, nam giới để tóc dài đến cổ, nhưng hiện nay phần lớn đã để tóc ngắn cho gọn gàng. Truyền thống xưa còn có tục búi tóc trên đỉnh đầu hoặc là để xõa, khăn đội đầu thường quấn theo kiểu đầu rìu. Trong những dịp lễ bỏ mả, nam giới sẽ búi tóc sau gáy và cắm lông chim công. Ngoài ra thì họ cũng thường đeo vòng tay đồng như một biểu tượng văn hóa. Với phụ nữ thì họ ưa để tóc ngang vai, có thể búi gọn và trang trí bằng lược, lông chim hoặc là châm làm từ đồng, thiếc. Một số nhóm không dùng khăn đội đầu mà quấn dây vải hoặc là vòng cườm, trong khi nhóm khác như ở An Khê hay là Mang Giang thường chít khăn tràm trùm kín đầu. Trang sức phổ biến gồm chuỗi hạt cườm cổ, vòng tay đồng xoắn dài từ cổ đến khuỷu tay, nhẫn đeo nhiều ngón tay, hoa tai làm từ kim loại hoặc là tre, gỗ. Tục xỏ tai vừa mang ý nghĩa làm đẹp, vừa là tín ngưỡng cộng đồng, còn tục cà răng thể hiện quan niệm triết lý hơn là trang sức. Nữ giới sẽ mang áo chui đầu, ngắn thân, cộc tay hoặc là dài tay, phối cùng với váy hở chân thường ngắn hơn váy của dân tộc Ede, nhưng ngày nay hai loại váy có chiều dài tương đương. Các trang trí hoa văn trên áo chủ yếu là họa tiết hình học với màu trắng và đỏ, nổi bật trên nền tràm, bố cục hoa văn tập trung ở giữa thân và hai ống tay, chiếm diện tích lớn trên trang phục. Thắt lưng váy cũng thêu dệt hoa văn và có tua vải hai đầu, buông thõng sang hai bên hông. Trong cuộc sống hàng ngày, nam giới Ba Na thường mặc khố và để trần, chỉ trong dịp lễ hội mới mặc áo và quấn khăn trên đầu, còn phụ nữ thường mặc áo váy cùng khăn chít trên đầu. Ngoài ra, phụ nữ còn dùng một tấm vải quấn quanh lưng để dịu con nhỏ khi đi làm dãy hoặc là lên chợ. Nghệ thuật đa dạng. Người Ba Na có một kho tàng văn hóa nghệ thuật phong phú, từ nhạc cụ như là cồng và chiêng, với nhiều loại và cách kết cấu khác nhau, đến đàn tơ rưng và kèn. Đối với dân tộc này, cồng chiêng mang ý nghĩa linh thiêng khi mà nó hiện diện trong hầu hết các nghi lễ của cộng đồng, cũng như là gắn bó mật thiết với đời sống tinh thần của mỗi gia đình và cá nhân. Cùng với đó là dân ca và điệu múa trong các lễ hội và nghi thức tôn giáo. Vào năm 2005, không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên, trong đó có cồng chiêng Ba Na, đã được UNESCO công nhận là kiệt tác văn hóa phi vật thể và truyền khẩu của nhân loại. Đặc biệt không thể không nhắc đến sử thi của người Ba Na, hay còn gọi là Hơ Môn. Đây là một kho tàng văn hóa dân gian đặc sắc, phản ánh lịch sử, xã hội, trí thức bản địa, tín ngưỡng và khát vọng của cộng đồng. Nội dung sử thi xoay quanh cuộc đời của những anh hùng thần thoại, với 3 sự kiện tiêu biểu là lấy vợ, lao động và đánh giặc.
Các câu chuyện không chỉ kể về hôn nhân mà còn khắc họa lao động sản xuất được thần kỳ hóa, nhất là những trận chiến để bảo vệ buôn làng, đòi nợ hay trả thù, qua đó thể hiện trí dũng, lòng cao thượng và danh dự cộng đồng. Hermon được thể hiện qua hình thức hát kể, đan xen văn xuôi và văn vần, với ngôn ngữ giàu hình ảnh, mượn hình tượng thiên nhiên để bộc lộ tâm trạng con người. Nghệ nhân đóng vai trò trung tâm, am hiểu sâu sắc văn hóa cộng đồng và có trí nhớ tuyệt vời để kể liên tục nhiều đêm, thường là 3 đêm liền, trong bối cảnh diễn sướng gắn với đời sống như là nhà rông, trên rẫy, sau lễ cưới, lễ bỏ mả hoặc là những đêm nông nhàn. Điểm độc đáo là người kể và người nghe không tiếp xúc trực tiếp, mà người kể ẩn trong bóng tối để tạo cảm giác nhân vật từ quá khứ hiện về. Điều này giúp mỗi người nghe có thể tự do tưởng tượng hình hài và khí phách của người anh hùng. Có thể thấy, đây không chỉ là nghệ thuật kể chuyện mà còn là phương tiện giáo dục đạo đức, kinh nghiệm sống, cách ứng xử với thiên nhiên và con người, đồng thời tăng cường sự gắn kết cộng đồng. Với những giá trị lịch sử, văn hóa và khoa học sâu sắc, năm 2014, Hermon của người Ba Na thuộc tỉnh Gia Lai theo đơn vị hành chính cũ và Ba Na Rơ Ngao của tỉnh Kon Tum theo đơn vị hành chính cũ đã được đưa vào danh mục Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia, và đến tháng 4 năm 2017, Sử thi Ba Na cũng chính thức được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, qua đó khẳng định vị thế của di sản quý báu này trong đời sống đương đại, góp phần gìn giữ và phát huy bản sắc dân tộc Ba Na. Lễ hội đặc trưng. Cộng đồng người Ba Na có đời sống lễ hội đa dạng, gắn chặt với sản xuất nông nghiệp và tín ngưỡng truyền thống. Chẳng hạn như lễ hội đâm châu diễn ra để tế thần linh, tưởng nhớ tiền nhân, mừng mùa màng hay là chiến thắng. Trong đó, những con trâu sẽ được chọn kỹ và buộc cạnh cây nêu, già làng sẽ khấn tạ ơn rồi dân làng múa cồng chiêng. Kế đến là lễ bỏ mả, tổ chức sau 3 đến 10 năm khi người mất đã an vị ở thế giới bên kia, với việc dựng nhà mồ mới, cúng tế, hiến trâu và vui chơi suốt nhiều ngày. Lễ hội này mang ý nghĩa chấm dứt mối ràng buộc với người đã khuất. Hay lễ Sơ Ma Cơ Cham, lễ cúng sân lớn nhất năm. Nó thường được tổ chức vào tháng 3 để tưởng nhớ tổ tiên, cầu giàng ban sức khỏe, mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu và bảo vệ nguồn nước. Trước khi lễ hội diễn ra, già làng thường phải chọn ngày và phân công nhiệm vụ, còn cả làng sẽ cùng nhau dựng cây nêu, cột rượu ghè, chuẩn bị thịt và cồng chiêng. Khi bắt đầu nghi lễ, già làng sẽ thực hiện khấn nguyện để mời linh hồn tổ tiên trong không khí rộn ràng của tiếng cồng chiêng. Sau phần lễ, mọi người sẽ cùng nhau uống rượu cần, nhận thịt may mắn và vui hội suốt đêm trong tiếng chiêng, điệu múa, thể hiện niềm tin vào một mùa rẫy thịnh vượng, đoàn kết. Dù lễ mừng lúa mới thường được coi là quan trọng nhất trong năm, nhưng trong những năm gần đây, Tết Nguyên đán cũng trở nên quen thuộc với người Ba Na. Trong Tết Nguyên đán, họ có 2 lễ cúng với buổi sáng cúng tổ tiên và buổi chiều cúng giàng. Mâm lễ gồm có gà trống và rượu cần đặt trước cây cúng. Từ chiều 30, dân làng sẽ tụ họp ở nhà rông để uống rượu cần và chơi bóng chuyền, rồi biểu diễn văn nghệ cồng chiêng cho đến lúc giao thừa. 3 ngày Tết, họ đi lễ nhà thờ, mùng 1 cầu sức khỏe, mùng 2 cầu siêu cho người mất và mùng 3 cầu mùa màng. Sau đó là thăm hỏi và chúc nhau. Trong những ngày này, người Ba Na thường đốt lửa liên tục, mở cửa đón khách, chuẩn bị các món đặc trưng như là bánh chưng, tiếng Ba Na gọi là ư guốt, thịt xông khói, có thể là thịt chuột, trâu hay là thú rừng, cơm lam nấu trong ống ô lô non và rượu cần làm từ gạo đỏ. Sáng mùng 1, họ dựng cây nêu giữa làng để cầu thần mặt trời và giàng phù hộ cho mưa thuận gió hòa, năm mới may mắn và no ấm. Bên cạnh đó, người Ba Na Dơ Lâng còn đặc biệt tôn kính con rúi, biểu tượng của sự cần cù và no ấm. Vì vậy mà hàng năm vào đầu tháng 10 dương lịch, khi lúa trổ bông, họ sẽ tổ chức lễ ét đông để tạ ơn thần linh, cầu mùa màng, tưởng nhớ tổ tiên và gắn kết cộng đồng. Mỗi nhà sẽ săn một con rúi, luộc chín, ướp muối rồi treo lên bếp và chuẩn bị ghẻ rượu ngon. Con rúi lễ sẽ được cắm trên que tre, trang trí hạt cườm, biểu tượng cung, bông gòn, đèn sáp ong và bông lúa từ thân cây le, tượng trưng cho ước vọng thịnh vượng. Vào buổi sáng lễ, từng nhà sẽ cúng tại gia rồi mang lễ vật đến nhà rông, đặt giữa sàn và chờ tiếng trống già làng để khai hội. Không chỉ mang giá trị tâm linh gắn với nông nghiệp, lễ hội này còn đánh dấu khởi đầu cho những công việc đại trọng của đời người như là dựng nhà, tổ chức cưới hỏi hay là mua sắm gia súc. Nhờ vậy, vào ngày 31 tháng 5 năm 2021, lễ ét đông đã được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia. Ngoài ra, người Ba Na còn có lễ cúng nhà rông mới, cúng đất làng, lên nhà mới, lễ tạ ơn sau khi khỏi bệnh, mừng thắng trận hoặc là rời làng.
Mỗi nghi lễ đều gắn liền với một câu chuyện, một niềm tin và một lời cầu chúc dành cho cộng đồng. Chính sự phong phú và chiều sâu của các lễ thức này đã tạo nên một bức tranh văn hóa Ba Na đa sắc, vừa linh thiêng vừa gần gũi với đời sống thường ngày. Và trên đây là bức tranh toàn cảnh về nguồn gốc người Ba Na. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.